Đấu tháng ví mỏng, cuối tháng còn xa, PC chỉ 4GB RAM nhưng đam mê game thì vẫn cứ đậm đà. Nhớ anh em vẫn đang dùng laptop văn phòng hay PC cũ, cấu hình chỉ 4GB RAM. Bật game lên chưa kịp chơi thì đã thấy máy gồng hết cỡ, quát hú, còn mình thì bắt đầu nản. Nhưng thực tế, nếu chọn đúng game chỉ với 4GB RAM, anh em vẫn có thể chơi lâu, chơi cuốn mà không cần chạy theo cấu hình cao. Trong video này, Sap Game sẽ giới thiệu cho anh em top 10 game PC 4GB RAM, tập trung vào những tựa game chơi càng lâu càng cuốn để anh em tham khảo. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Driver Parallel Line là game hành động thế giới mở, xoay quanh lái xe, rượt đuổi và làm nhiệm vụ theo câu chuyện. Game không chạy theo nhịp nhanh hay bắn phá liên tục, mà tập trung vào cái cảm giác lái xe, né cảnh sát và hoàn thành nhiệm vụ theo từng giai đoạn. Nhịp chơi khá chậm, càng chơi càng quen tay, càng về sau càng thấy cuốn, nhờ không khí đường phố kiểu Mỹ những năm cũ. Rất thích hợp để ngồi chơi từ từ, không cần phản xạ nhanh hay thao tác quá căng. Nếu game thích game lái xe, hành động vừa phải, chơi theo nhiệm vụ cho đỡ áp lực thì Driver Parallel Line là lựa chọn khá ổn cho PC 4GB RAM. Tomb Raider Anniversary là game phiêu lưu hành động, tập trung vào khám phá, leo trèo và giải đố trong những khu di tích cổ. Game không bắt anh em phải bắn súng liên tục mà chủ yếu là quan sát, canh thời điểm và di chuyển cho chính xác. Nhịp chơi vừa phải, càng chơi càng quen tay, càng về sau càng thấy cuốn nhờ cách thiết kế màn chơi và cảm giác phiêu lưu. Rất thích hợp để ngồi chơi từ từ, không cần thao tác quá nhanh. Nếu anh em thích kiểu game phiêu lưu, leo trèo, giải đố là chính, chơi theo nhịp chậm, càng chơi càng quen và không tạo áp lực thì con game này rất dễ để chơi lâu. Penumbra Black Plague là game kinh dị sinh tồn, thiên nhiều về không khí và cảm giác hơn là hù dọa liên tục. Game gần như không có bắn súng, chủ yếu là lén lút, quan sát và giải quyết tình huống theo một cách chậm rãi. Nhịp chơi khá chậm, càng chơi càng ngấm, càng về sau càng thấy cuốn, nhờ cảm giác cô độc và không gian u ám. Rất thích hợp để chơi trong phòng yên tĩnh, tập trung và đi từng bước một. Game này hợp với anh em thích không khí u ám, chơi chậm, tự quan sát và suy nghĩ nhiều. Càng chơi càng thấy ngột ngạt và cuốn theo kiểu rất riêng. Dark Sector là game hành động bắn súng góc nhìn thứ ba, kết hợp giữa combat, cốt truyện và một chút yếu tố kinh dị. Game không quá nhanh hay dồn dập, chủ yếu là bắn từng đợt, kết hợp dùng vũ khí đặc biệt để xử lý kẻ địch. Nhịp chơi vừa phải, càng chơi càng quen tay, càng về sau càng thấy cuốn nhờ có không khí u ám và cách dẫn dắt theo kiểu điện ảnh, rất hợp để chơi lâu, không cần phản xạ quá gắt. Nếu anh em thích game hành động vừa phải, chơi theo câu chuyện, bắn không quá dồn dập, càng chơi càng quen tay và không làm mình bị mệt thì game này khá dễ theo. Red Faction Guerrilla là game hành động thế giới mở bán tự do. Điểm nổi bật nhất là cơ chế phá hủy môi trường rất đá tay. Game không ép anh em phải đi theo một lối chơi cố định, mà cho phép tiếp cận nhiệm vụ theo nhiều cách khác nhau. Nhịp chơi không quá nhanh, càng chơi càng thấy cuốn, nhờ cảm giác phá công trình, đánh du kích và tự do xử lý tình huống theo ý mình. Rất hợp để chơi lâu mà không bị gò bó hay áp lực. Game này hợp với anh em thích phá phách, chơi thoải mái, tự do làm nhiệm vụ, càng chơi càng đá tay mà không cần phải suy nghĩ hay canh tham minh quá nhiều. Mercenary 2 là game hành động thế giới mở, cho anh em tự do di chuyển, lái xe, bắn phá và làm nhiệm vụ theo cách mình thích. Game không quá nghiêm túc hay đặt nặng câu chuyện, chủ yếu thiên về cảm giác vui chơi và thoải mái. Nhịp chơi vừa phải, không ép phải làm nhiệm vụ liên tục, muốn đi đâu, phá gì cũng được. Càng chơi càng thấy đã, nhờ mức độ tự do cao với những màn phá hoại rất sướng tay. Game này thích hợp để chơi giải trí, bật lên chơi cho thoải mái đầu óc, không cần bám sát câu chuyện,
càng chơi càng vui, nhờ mức độ tự do và phá phách khá cao. Prince of Persia bản 2018 là game phiêu lưu hành động, thiên vào leo trèo, di chuyển và khám phá thế giới theo nhịp rất chậm. Game không đặt nặng đánh đấm và tập trung vào cảm giác phiêu lưu và cách dẫn dắt nhẹ nhàng. Nhịp chơi tử tốn, càng chơi càng quen tay, càng về sau càng cuốn nhờ không khí, âm nhạc và phong cách đồ họa khá đặc trưng, rất hợp để ngồi chơi thư giãn mà không cần căng thẳng hay phản xạ nhanh. Game này thích hợp với anh em thích chơi chậm, thiên về trải nghiệm và cảm giác, ngồi chơi từ từ, thưởng thức không khí, hơn là chạy theo hành động dồn dập. Titan Quest là game nhập vai hành động, thiên nhiều về cày cuốc, đánh quái và phát triển nhân vật theo thời gian. Game không quá nhanh hay dồn dập, chủ yếu là dọn quái, nhặt đồ và nâng kỹ năng từng chút một. Nhịp chơi chậm rãi, càng chơi càng cuốn, vì lúc nào cũng có đồ mới để thử, có kỹ năng để nâng và rất nhiều hướng build khác nhau để theo. Rất hợp để bật lên chơi lâu, chơi hoài mà không để ý thời gian. Nếu anh em thích kiểu game cày cuốc nhẹ nhàng, chơi lâu dài, mở lên là có việc để làm và không cần phản xạ nhanh thì con game này rất dễ nghiện. Two World 2 là game nhập vai thế giới mở, cho anh em tự do khám phá, đi lại, nói chuyện và làm nhiệm vụ theo hướng mình muốn. Game không quá nhanh hay dồn dập, thiên nhiều về câu chuyện, tương tác nhân vật và cảm giác nhập vai cổ điển. Nhịp chơi khá chậm, càng chơi càng quen nhịp và dễ cuốn. Nếu em thích kiểu RPG ngày xưa, ngồi chơi lâu và từ từ cảm nhận thế giới ở trong game. Game này hợp với anh em thích nhập vai kiểu cũ, chơi chậm, làm nhiệm vụ theo câu chuyện, không cần hành động gấp mà vẫn có cảm giác chơi lâu không chán. Cry of Stasis là game bắn súng sinh tồn thiết về không khí và cảm giác lạnh lẽo ngột ngạt. Game không đẩy anh em và combat liên tục mà buộc phải quan sát, khám phá và cảm nhận câu chuyện của từng khu vực. Nhịp chơi rất chậm, càng chơi càng nặng tâm lý, càng về sau càng cuốn nhờ âm thanh, bối cảnh và cách kể chuyện khá ám ảnh. Rất thích hợp để chơi một mình trong không gian yên tĩnh và cảm nhận từ từ. Nếu anh em thích game nặng không khí, chơi chậm, cảm giác căng thẳng từ từ và muốn một trải nghiệm khác lạ thì Cry of Stasis là cái kết rất đáng nhớ ở trong list. Và trên đây là top những game PC 1GB RAM, càng chơi lâu càng cuốn, càng chơi càng dễ ngồi lì mà không cần cấu hình cao. Nếu mà anh em còn yếu hơn nữa hoặc muốn mình làm thêm danh sách theo từng gu chơi khác, cứ comment cấu hình ở phía bên dưới, Sap Game sẽ tổng hợp lại cho anh em. Ngay ở trên màn hình có một video PC game nhẹ khác, cũng theo kiểu chơi chậm, chơi lâu, càng chơi càng cuốn. Anh em thấy hợp thì bấm xem tiếp để ủng hộ Sap Game nhé. Cho anh em chơi game vui vẻ và hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo.